Đã bao giờ bạn đặt ra những mục tiêu như là đăng ký một lớp luyện thi IELTS, đăng ký một lớp học guitar, hay dậy sớm chạy bộ vào mỗi buổi sáng, hoặc đơn giản chỉ là đi du lịch tới một nơi nào đó thật xa thôi. Nhưng rồi mỗi năm mới tới, khi mà bạn nhìn lại những mục tiêu này, nó chưa bao giờ được thực hiện, hoặc chỉ được thực hiện tầm 20% trong số đó. Vì dậy sớm từ lúc 7 giờ sáng, ăn một bữa sáng vội vàng, sau đó phi xe trên những con đường siêu ùn tắc của Sài Gòn và bắt đầu một ngày làm việc 8 tiếng ở văn phòng. Nếu mà nhiều khi bạn xui, bạn có thể gặp một môi trường làm việc toxic và phải gặp những đồng nghiệp mà bạn không muốn gặp nữa. Những điều này cộng lại đã dẫn tới việc khi bạn trở về nhà mà không có một tí năng lượng nào để làm gì đó cho bản thân nữa, và bạn chỉ muốn nhảy ngay lên những món giải trí như là YouTube, TikTok hay là xem hết một cái series trên Netflix cho tới lúc đi ngủ. Nhưng rồi kể từ khi văn hóa làm việc tự do ngày càng xuất hiện nhiều ở Việt Nam, đặc biệt là sau dịch Covid-19, thì lại có rất là nhiều bạn muốn trở thành freelancer. Nhất là khi các bạn vào những quán cà phê như là Phúc Long, The Coffee House, Highlands thì sẽ thấy rất là nhiều bạn ngồi bấm laptop và làm việc online ở đó. Từ đó tụi mình có một sự thôi thúc rất là lớn về ý nghĩa làm việc online. Tụi mình cũng muốn tự quản lý thời gian làm việc, tự sắp xếp công việc của mình và có thể ngồi làm việc ở bất cứ nơi nào mà tụi mình thích. Và câu hỏi đầu tiên mà mọi người đặt ra là công việc nào có thể làm freelance? Thì theo cá nhân tụi mình biết là những công việc này thường nằm trong khối ngành sáng tạo và IT như là chụp hình, video editor, designer, marketing, dịch thuật và dev. Và cá nhân tụi mình thì đang làm video editor trên những nền tảng mạng xã hội như là YouTube, TikTok. Và tất nhiên rồi, công việc này đem đến cho tụi mình một sự tự do tụi mình chưa từng có. Tụi mình có thời gian để học thêm những gì tụi mình thích, đi những nơi mà tụi mình muốn đi và làm những thứ mà tụi mình chưa bao giờ nghĩ tụi mình có thể làm được. Vậy để trở thành một freelancer thì bạn cần bắt đầu từ đâu? Theo tụi mình thì có 4 bước cơ bản để trở thành một freelancer. Bước 1 là chọn một công việc nào mà đặc tính công việc đó có thể làm freelance, và hơn nữa đối với thị trường freelancer thật sự là nhu cầu tìm việc online rất là lớn, tính cạnh tranh rất là cao luôn. Đa số mấy bạn làm freelancer đã có kinh nghiệm một thời gian dài trong lĩnh vực của họ làm, và hơn nữa họ có chuyên môn rất là tốt nữa. Thật ra nếu mà làm việc ở trong văn phòng á, nếu mà bạn stuck ở một số task nào đó, bạn có thể nhờ những đồng nghiệp có kinh nghiệm hơn để hỗ trợ. Nhưng nếu mà bạn làm freelance á, bạn chỉ có một mình thôi, nên bạn phải học được cách gọi là tự xử lý mọi vấn đề. Ok, và bây giờ tụi mình sẽ đến bước 2 là tạo portfolio và thương hiệu cá nhân. Một trong những yếu tố quan trọng của một freelancer theo mình nghĩ đó là phải có một portfolio. Các bạn đừng có nhầm lẫn giữa CV và portfolio nha. CV á là nơi mà các bạn ghi những thông tin cá nhân của mình, giống như là bạn học ngành gì, bạn học trường nào, bạn đã từng làm việc ở đâu, những kinh nghiệm của bạn trong quá khứ, cái khả năng tiếng Anh của bạn hoặc là sở thích cơ bản của bạn á. Còn portfolio là nơi mà bạn chứa những cái sản phẩm bạn đã từng làm. Thì thông qua đó nhà tuyển dụng hoặc là khách hàng tiềm năng của mình á, sẽ xem cái sản phẩm có phù hợp với cái phong cách hay là cái vibe mà họ đang tìm kiếm hay là không. Vậy thì tụi mình làm portfolio ở đâu? Đối với các bạn mới bắt đầu làm freelancer thì mình sẽ gợi ý một số nơi các bạn có thể lên tạo portfolio miễn phí nha. Ví dụ như là Canva, Wix, Figma hay là Behance. Thì đây là một cái ví dụ mà mình đã dùng Canva để tạo cái portfolio tìm kiếm khách hàng chụp hình quay phim trong mảng bất động sản, villa, hotel á. Còn đối với khách hàng edit video thì thường mình sẽ show cái kênh YouTube của tụi mình ra luôn. Vì trên kênh này tụi mình đã post khá là nhiều video rồi á. Và khi khách hàng nhìn vào những cái video mà tụi mình đã làm thì khách hàng đâu đó cũng biết được cái khả năng edit của tụi mình, hiểu được cái vibe, cái phong cách edit của tụi mình. Tuy đây là cái kênh YouTube cá nhân thôi, nhưng mà từng video, từng cái sản phẩm trên kênh tụi mình cũng đã nắn nót, tụi mình cũng đã rất là tỉ mỉ để cho ra sản phẩm tốt nhất, và đâu đó thì cũng lấy được cái sự tin tưởng từ phía khách hàng. Và đây cũng chính là cái ý mà mình muốn nói tiếp theo về việc xây dựng thương hiệu cá nhân. Thì bạn có thể bắt đầu xây dựng một cái cộng đồng của riêng mình, bắt đầu từ việc xây trên TikTok hay là YouTube, hay là viết một trang blog thôi, hay là kênh Facebook để chia sẻ những công việc của bạn, những kiến thức bạn đã có, và để đưa những cái trải nghiệm thực tế của mình đến phía khán giả cũng như là khách hàng tiềm năng. Và khi mà khán giả cũng như là khách hàng tiềm năng hiểu được bạn hơn, khi mà họ cần làm cái job gì đó thì họ có thể liên hệ đến bạn. Thì mình nghĩ đây là một cái kênh mà có thể giúp bạn kiếm được khách hàng dễ nhất. Ok, và bây giờ tụi mình cùng đến với bước 3 là bước tìm kiếm khách hàng. Và theo cá nhân mình đây là bước quan trọng nhất và cũng là bước khó nhất đối với các bạn freelancer mới bắt đầu. Nếu mà các bạn muốn hướng về thị trường nước ngoài á, các bạn có thể lên những cái trang giống như là Upwork hay là Fiverr để tìm kiếm khách hàng. Vì ở đây họ sẽ trả phí cao hơn so với thị trường Việt Nam. Nhưng mà cái khó khăn ở đây là thứ nhất là tính cạnh tranh rất là cao. Nếu mà mình làm ở thị trường Việt Nam thì mình cạnh tranh những freelancer ở Việt Nam. Còn nếu mà mình làm thị trường nước ngoài thì còn nhiều các nước trên thế giới nữa. Thứ hai nữa là vì rào cản ngôn ngữ tiếng Anh. Thì có những cái trang giống như là Upwork thì họ sẽ có thứ nhất là vòng nộp CV, thứ hai là cái vòng interview. Thì thường mình sẽ phải interview trực tiếp bằng tiếng Anh với họ. Và nếu các bạn lên Fiverr á, thì thường mình phải tạo cái profile
rất là chỉnh chu bằng tiếng Anh, thì cái khả năng mà viết tiếng Anh của bạn phải có, và tạo một cái profile thật ấn tượng. Đối với cái trải nghiệm cá nhân của tụi mình á, thì hai cái trang này á, khó kiếm khách hàng ở trên đó, và nếu mà bạn may mắn bạn kiếm được có khách hàng trên đó thì mình nghĩ thu nhập của bạn rất là ổn, vì thường họ sẽ trả rất là cao và cái tính ổn định cũng cực kỳ tốt. Và đối với tụi mình á, thường mình sẽ kiếm khách hàng trên Facebook Group, đó là cái nơi mà mình thấy nó dễ tìm kiếm job nhất và dễ tương tác với client nhất. Vì ở Việt Nam mình rất là nhiều cộng đồng làm freelancer và nhiều group á, các bạn chỉ đơn giản là lên Facebook tìm những cái từ khóa mà liên quan tới cái chuyên ngành của mình. Ví dụ tụi mình edit video thì mình sẽ tìm những từ khóa giống như là cộng đồng edit video, hay là dựng phim online, hay là freelance video editor ở Việt Nam. Mình ví dụ những cái từ khóa như vậy thì tùy theo cái lĩnh vực của bạn, tùy theo cái ngành nghề của bạn, bạn có thể tìm từ khóa và tìm đến group. Mình có thể là tự đăng bài tìm kiếm khách hàng, giống như là ok mình đang làm freelancer bao nhiêu năm kinh nghiệm và mình có thể làm những cái việc này việc kia. Khách hàng tiềm năng nhìn thấy những cái bài post của bạn có thể liên hệ trực tiếp đến bạn. Và thứ hai, bạn có thể đợi khách hàng có nhu cầu làm những cái job freelance á, họ sẽ để cái đường link cái form á dẫn đến các bạn có thể apply qua cái form đó. Họ sẽ để email hoặc là những cái trang contact á, bạn có thể liên hệ và gửi cái portfolio mà mình đã hướng dẫn các bạn mà làm phía trên á để apply vào vị trí đó. Và cái cuối cùng mình muốn nói, và cái này là cái điều mà mình tâm đắc nhất và mình nghĩ là dễ nhất để tìm đến khách hàng, đó là thông qua cái thương hiệu cá nhân. Cái mình nói ở phía trên á là khi mà bạn đã có một cộng đồng follow bạn đủ nhiều và đủ lâu và đủ tin tưởng bạn á, và rất là yêu thích cái vibe của bạn, yêu thích cái phong cách của bạn, thì chắc chắn họ sẽ tìm đến bạn. Và mình nghĩ lúc đó là rất là nhiều đổ xô và tìm đến bạn, và có thể là bạn không còn thời gian để làm luôn á. Và tất nhiên là sau khi có khách hàng rồi thì tới bước cuối cùng là bắt tay vào làm việc và quản lý công việc của mình. Nghe thì nó có vẻ dễ đấy, nhưng mà thiệt sự á nha, trong cái thị trường freelance này nè, giá nó rất là cạnh tranh, đủ giá trên trời dưới đất luôn. Thực sự có những cái giá bạn không nghĩ là có người dám offer cái giá đó luôn. Nhưng mà cái vấn đề là như vậy, có nhiều bạn freelancer mình thấy là mình biết là cái giá đó có thể không xứng đáng với công sức bạn bỏ ra, nên bạn làm cái job đó không hết mình. Cá nhân mình nghĩ là bạn luôn luôn make sure về cái giá đó bạn đã chấp nhận rồi thì bạn hãy làm hết mình, dù là giá nó ở mức nào đi nữa. Bởi vì mình làm freelancer, uy tín của mình là trên hết, mình phải chăm chút cho từng sản phẩm của mình. Mà có khi khách hàng mà vô portfolio của bạn họ chỉ bấm vô 2 cái sản phẩm đầu tiên họ xem thôi, mà nếu mà họ không vừa ý sản phẩm đó rồi họ đâu có cần quan tâm là do sản phẩm đó bạn được trả ít thì bạn làm ít hay này nọ đâu, mà họ chỉ quan tâm là sản phẩm này làm không vừa ý, không đạt tiêu chuẩn. Nhiều khi những sản phẩm còn lại họ không xem luôn. Thực sự rất là ít tuyển dụng nào mà họ ngồi họ lướt từng cái sản phẩm của bạn để mà xem đâu. Nên hãy chắc chắn là luôn luôn chăm chút cho từng sản phẩm để tạo ra cái uy tín tốt nhất của mình nha. Tiếp theo là quản lý công việc. Quản lý và sắp xếp công việc nó là một cái rất là khó. Lúc này là bạn là đứng dưới vai trò chủ động rồi, bạn có thể chủ động để tìm kiếm khách hàng, thay vì là như trên công ty là họ chỉ đem job về cho bạn làm thôi. Còn cái việc bạn làm freelancer, bạn chủ động để tìm kiếm khách hàng, nên có nhiều bạn ôm rất là nhiều việc, ngày mai nhận job này, hôm nay nhận job kia. Nhiều khi họ sắp cái lịch làm việc của họ full tuần luôn, họ không có thời gian nghỉ, kể cả thứ bảy chủ nhật nha, họ vẫn ráng nhận thêm job thì họ không có thời gian nghỉ, họ dễ bị burn out và cái hiệu suất làm việc của họ bị chậm lại. Có khi họ nghĩ là cái video đó họ làm trong 1-2 ngày nó sẽ đúng khi lúc đó họ đầy đủ năng lượng để làm việc đó, nhưng mà khi mà họ đã làm quá nhiều việc trong tuần đó rồi thì tới cái ngày nhận làm cái video kia họ lại không thể hoàn thành được trong cái thời gian mà họ mong muốn nữa. Từ đó là nó kéo theo những cái video khác bị trễ deadline này, hoặc là sản phẩm không ra như mong muốn, tại vì bạn gấp quá mà thì bạn làm nó sẽ rất là chấp vá và nó không có được hoàn chỉnh, nó sẽ ảnh hưởng tới uy tín của bạn. Hãy nhớ là freelancer cái quan trọng nhất vẫn là uy tín thôi. Và cái điều cuối cùng mà tụi mình muốn nói freelancer không có nghĩa là bạn lông bông rồi ai thuê đâu làm đó đâu. Thiệt sự là làm freelancer nó không khác gì một cái mô hình kinh doanh nhỏ cả. Bạn phải tự tìm kiếm khách hàng nè, tự quản lý sắp xếp thời gian làm việc, công việc của bạn này, tự kỷ luật bản thân. Nó gần như là một cái mô hình kinh doanh nhỏ luôn, nên bạn cần phải nghiêm túc với nó. Ok, để kết luận lại thì mình nghĩ là ai cũng muốn có cuộc sống tự do, thích làm gì làm, thích ở đâu đỡ, đúng không? Nhưng mà mọi người cũng phải chắc chắn là mình có định hướng rõ ràng với cái việc mình đang làm. Có được cái công việc tự do này nó cũng không phải là đích đến cuối cùng của mọi người. Mọi người có thể phát triển cái công việc này thành một cái agency nhỏ, hay là như tụi mình đi, hiện tại tụi mình đang làm freelance chủ yếu để đảm bảo cái thu nhập cho tụi mình và cái thời gian để mà tụi mình có thể đầu tư và phát triển cái kênh YouTube này và chia sẻ tới mọi người những cái điều tụi mình đang chia sẻ này. Và đây cũng là lần đầu tiên mà tụi mình thử làm video dạng này để có thể chia sẻ đến mọi người về cái công việc của tụi mình hiện tại. Tại vì nhiều bạn cũng nhắn tin hỏi tụi mình là làm thế nào để tụi mình có thể đảm bảo thu nhập để vừa có thể đi xuyên Việt và mỗi nơi ở 1 tháng như vậy. Thì đây là video mà tụi mình chia sẻ hết cho mọi người biết là tụi mình đang làm freelance và cụ thể hơn là video editor. Và mọi người có thắc mắc gì thêm về công việc freelance thì có thể comment bên dưới để tụi mình biết, và tụi mình sẽ xem và tổng hợp lại để trả lời trong những video sau nha. Ok, và bây giờ tạm biệt mọi người. Bye.